chào cả nhà nhé. Bỏ như câu cá anh cả nhà. Cái mồm mình nhớ nha. Rồi, giờ là mình móc mồi câu nha cả nhà. Nhà theo đồng hành với mình nha. Đâm cả nhà ơi, chết tôi rồi. Cây đấm đấy. Nhưng không có tươi luôn cả nhà ơi. Mắc lạc. Hết lặng. Lắm. Rồi. Con cá vì cả nhà. Đấy. Hấp lắm. Lắm luôn mọi người. Hãy
nhấp hả? Lắm luôn. Lắm. Đồ xẻ đúng không ạ?
xong chưa. À, chào cả nhà nha, câu cá nghe được cũng mới rồi về mình đang kho ăn cơm lên cả nhà. Nhà lại gặp vào lúc sau nha.